Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 143, sau khi La Phong cùng mọi người đi tới sâu thủy vũ trụ, rất nhanh tất cả đã được dẫn tới nơi đặt hỗn độn bia. Tiếp theo, sau khi cánh cửa hỗn độn bia được mở ra, bên trong mật thất tu luyện khí lưu hỗn độn lượn lờ, nhất thời thấy không rõ bên trong có gì. Sau đó, một luồng sinh mệnh lực kinh khủng từ trong đó ầm ầm trào ra, rồi lướt qua từng người, khiến tất cả kinh ngạc. Nhìn mọi người như vậy, Cửu Kiếm Tôn giả nói: "Những gì các ngươi vừa thấy, chúng là báu vật của công ty vũ trụ giả định, thậm chí là cả nhân loại." Nghe vậy, tất cả cũng đều phải kinh ngạc. Tuy nhiên, sau khi nó kết thúc, rất nhanh, dựa theo hiệu lệnh của Cửu Kiếm Tôn giả, từng người một cũng liền tiến vào bên trong hỗn độn bia mà họ đã chọn trước đó. Nháy mắt sau, La Phong đã ở bên trong, trước mắt anh ấy lập tức hiện lên một cảnh giới cổ kính, đó là 9 tấm bia đá, nó cũng đúng như tên gọi, Cửu Vũ Hỗn Độn Bia. Chậm rãi đi tới, La Phong nhìn thấy trên 9 tấm hỗn độn bia này có in hình ảnh kỳ lạ thì lẩm bẩm nói: "Con đường đi lên tới đỉnh cao thật sự ẩn chứa trong những bức họa này." Nghĩ tới đây, La Phong lại lẩm bẩm nói tiếp: "Trong tương lai, ta nhất định sẽ trở thành người mạnh nhất trong số những cường giả bất hủ." Suy nghĩ chấm dứt, La Phong chậm rãi tới về phía trước. Rất nhanh, La Phong nhìn về phía tấm bia thứ nhất, nơi đó có hình ảnh của những hạt mưa. Ngay lập tức, trong không gian Cửu Vũ Hỗn Độn Bia lại thêm một hư ảnh La Phong trong trạng thái phân thân ma sát tộc xuất hiện. Sau đó, trước mắt anh ấy hiện lên từng hình ảnh những tấm bia để La Phong có thể lựa chọn cho lần tu luyện này. Chậm rãi đảo mắt nhìn quanh, La Phong rốt cuộc cũng chọn cho mình tấm bia đầu tiên, cũng là dễ dàng nhất để tu luyện. Rất nhanh, một không gian kỳ ảo trước mắt La Phong cũng liền hiện ra, từng giọt nước lơ lửng giữa không trung xuất hiện rồi rơi xuống như mưa rào. Nhìn nó, La Phong cũng bắt đầu có những cảm ngộ về tinh thần niệm lực, tuy nhiên cũng không biết La Phong làm cách nào để thấu hiểu nó. Cứ thế, khi trạng thái cảm ngộ kết thúc, La Phong cũng nhanh chóng tỉnh táo lại. Sau đó, khi trở ra bên ngoài, anh ấy liền chọn cho mình một căn mật thất rồi ngồi xuống tu luyện. Nhất thời, khi La Phong rơi vào trạng thái cảm ngộ, từng chiếc mũi đao nhỏ cứ thế xoay quanh người anh ấy. Dường như tinh thần niệm lực của La Phong lại gia tăng. Không lâu sau, La Phong lại một lần nữa xuất hiện trong không gian giả định. Lần này, La Phong phải vượt qua khảo nghiệm thực chiến, đó là vượt qua Cửu Vũ Thông Thiên Kiều. Trong lần thực chiến này, La Phong phải vượt qua từng đối thủ tương ứng với 9 tầng khảo nghiệm, mỗi tầng khảo nghiệm là một đối thủ khác nhau, chỉ có thể đánh bại đối thủ, La Phong mới có tư cách đi tiếp. Và rất nhanh, trong không gian giả định, chớp mắt của anh ấy liền hiện lên một đối thủ khá mạnh. Thế nhưng, cầm trong tay cây thiết côn quen thuộc, La Phong đã liền phóng người về phía trước, sau đó cùng đối thủ giao chiến vô cùng kịch liệt. Cũng trong lúc đó, trước màn hình giả định bất chợt xuất hiện một vị cường giả, đó chính là Chân Diễn Vương với thân hình đầu lông trông thật giống Black Wukong. Lạnh lùng xuất hiện, ông quan sát La Phong chiến đấu thì vô cùng hứng thú. Còn La Phong, trong lúc này, đối diện với đối thủ của mình, anh ấy đang gặp phải vô vàn khó khăn. So với những đối thủ tại cuộc thi thiên tài chiến thì mức độ cao hơn rất nhiều. Chính vì thế, ngay cả khi thi triển ra thích thiên thức, La Phong cũng không có cơ hội chiến thắng. Lúc này, anh ấy chỉ có thể cố gắng chống cự trước người kia mà thôi. Thậm chí, đối thủ mà La Phong đối diện tinh thần niệm lực còn cao hơn anh ấy. Chẳng những thế, người kia còn sử dụng diễn thần binh nhuần nhuyễn hơn La Phong. Bởi vậy, La Phong đều yếu hơn tất cả mọi mặt. Và tất nhiên, kết cục của La Phong chính là thua cuộc. Sau khi thất bại trở về không gian mật thất, La Phong rơi vào trầm tư suy nghĩ. Bất giác, anh ấy lẩm bẩm nói: "Không ngờ đối thủ sát hạch tầng thứ nhất mà ta gặp phải lại cũng sử dụng diễn thần binh, nhưng vẻn vẹn chỉ thi triển 3 thanh kim kiếm mà lại có thể phá được thiên kiếm thức của ta." Nghe vậy, Bà Tháp rất nhanh xuất hiện nói: "Đây là tầm quan trọng của cơ sở. Không phải, hắn thi triển diễn thần binh khác ta, không giống, ta cảm giác một chiêu của hắn hơi cùng loại với tầng thứ tư." Nghĩ tới đây, La Phong trầm ngâm, bây giờ anh ấy mới nhớ ra Cửu Vũ Thông Thiên Kiều đơn giản chỉ là chính cửa ải khảo hạch của Cửu Vũ Hỗn Độn Bia mà thôi. Tới đây, La Phong nhớ lại những giọt mưa khi trước mình cảm ngộ ở bên trong Cửu Vũ Hỗn Độn Bia, nó chính là dạy mình cách cảm ngộ tinh thần niệm. Trong bất giác, La Phong cười lên vẻ vui sướng nói: ta hiểu rồi, ta hiểu rồi." Dứt lời, anh ấy liền ngồi xuống nhắm mắt rồi bắt đầu cảm ngộ. Đến đây thì hết tập 144 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.